Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Làng tôi có một người dê đen kỳ lạ. Khi rửa mặt, anh ta sẽ lén lút đứng sau lưng người khác. Nếu ai đó chưa rửa mặt xong mà liếc nhìn ra sau, anh ta sẽ lao tới và ăn người. Nội dung từ một cuốn nhật ký kỳ lạ. Chữ ký là Dương Dương, nội dung hỗn loạn, chữ viết mèo mó. Ban đầu tôi nghĩ đây chỉ là một cuốn tiểu thuyết kỳ quái của ai đó. Nhưng khi đọc sâu hơn, tôi phát hiện ra một sự thật đáng sợ. Mở đầu của cuốn nhật ký đã thu hút mạnh mẽ tôi, vì vậy tôi tiếp tục đọc. Khi còn nhỏ, bà tôi để tránh tôi mở mắt khi rửa mặt, đã bịa ra một câu chuyện ma để dọa tôi. Câu chuyện này khá ngây thơ, nhưng tại sao tôi đã 2 tuổi rồi, vẫn sợ như vậy? Và kiên quyết tuân theo thói quen rửa mặt ngây thơ này. Tôi luôn cảm thấy mình đã mất đi rất nhiều ký ức, những chuyện trong quá khứ rất mơ hồ. Tôi không phân biệt được đâu là câu chuyện thật, đâu là tưởng tượng. Bà tôi nói, bà tôi thật sự đã thấy ma 1-2 lần. Có lẽ chỉ khi trải qua nỗi sợ hãi thật sự mới sợ như vậy. Ngày 25 tháng 6 năm 2023, để chuẩn bị cho kỳ thi tôi đã không về nhà, sống trong một trường luyện thi cao học, tập trung ôn tập. Mấy ngày trước, một tin đồn đã lan truyền trong nhóm bạn học thi cao học, là tòa nhà tôi đang sống bị ma ám. Một cô gái đã chụp được hình của một con ma. Đó là một con dê đen với đôi mắt đỏ. Tối đó cô ấy đang phơi đồ trên ban công, nhưng nghe thấy tiếng cửa mở từ nhà vệ sinh ở cuối hành lang và cảm thấy hơi sợ. Càng sợ lại càng không thể kìm được, mắt cứ phải nhìn vào nhà vệ sinh. Sau đó, cô ấy nhìn thấy con dê đen đó đang đứng trong nhà vệ sinh. Sau đó nó từ từ quay đầu và nhìn chằm chằm vào cô ấy. Khi tôi xem được tin này, tôi đã sợ, vì lúc đó tôi hình như đang rửa mặt. Nhưng tôi thực sự không nhớ rõ liệu tôi có quay lại nhìn vì sợ hãi khi rửa mặt không. Mặc dù đây chỉ là chuyện mấy ngày trước. Ngày mùng 2 tháng 7 năm 2023, kỳ thi cao học thật sự tôi đã không về nhà cả năm. Phải đến tháng 4 năm sau, khi kết thúc phỏng vấn mới có thể nghỉ ngơi. Nói đến việc về nhà, bà tôi thế nào rồi? Quên rồi, thật kỳ lạ. Người bình thường sao có thể quên cả người thân như vậy? Con người có thể dễ quên như vậy không? Tôi cố gắng nhớ lại những chuyện về bà tôi. Vậy là tôi nhớ ra một chuyện chẳng có gì đặc biệt. Khoảng hè năm tôi 12 tuổi, tôi sang nhà bà sống. Một tối tôi đang rửa mặt, bà gọi tôi từ phía sau. Tôi chưa rửa xong nhưng nghe bà gọi gấp. Tôi quay lại nhìn bà. Xà phòng chảy vào mắt tôi, làm đau mắt tôi. Qua khe mắt đang nhắm lại, tôi thấy bà đang bước về phía tôi, xoa đầu tôi. Sau đó chuyện gì xảy ra tiếp theo? Sao tôi đột nhiên không nhớ được? Thật kỳ lạ, từ sau chuyện nhỏ này đến giờ, tôi không thể nhớ rõ về bà nữa. Nhưng ký ức mơ hồ. Tháng 8 năm 2023, trong lúc giải bài, có thể sử dụng định lý L-Hopital. Xin lỗi. Chuyện hơi lộn xộn vì tôi bận ôn thi, cộng với trời nóng. Cái đầu tôi hơi mơ màng. Hôm nay tôi cuối cùng cũng nhớ ra, vào đêm tòa nhà bị ma ám, khi cô gái chụp được bức ảnh bóng ma. Có thể tôi lúc đó thực sự đang rửa mặt. Khi rửa mặt, cảm giác sợ hãi quen thuộc lại trỗi dậy, làm tôi không thể ngừng run. Vì thế tôi vô thức mở mắt và nhìn ra sau. Sự kích thích của xà phòng làm tôi không thể nhìn rõ thứ gì đằng sau, nhưng chỉ là một lần nhìn, một cách vô thức, tôi đã giảm bớt nỗi sợ trong lòng. Vì vậy tôi rửa mặt xong và quay lại phòng một cách nhẹ nhàng. Chỉ cần một khoảnh khắc tôi đã quên sạch chuyện đó. À, cô gái đó sau này đã chết. Nghe nói là bị dọa chết ngay tại ký túc xá của cô ấy, khuôn mặt rất quái dị. Tháng 9 năm 2023, lớp học kết thúc, tôi chuyển ra khỏi ký túc xá và đi qua ban công bị ma ám. Bỗng nhiên tôi muốn đến phòng cô gái đó xem. Tôi đặt hành lý xuống và đi tới trước cửa phòng cô ấy. Phát hiện ra phòng đã trống rỗng, chỉ còn lại giấy rác vương vãi. Tôi xách hành lý ra khỏi cổng trường, nhìn lên bầu trời có những đám mây xám nhẹ. Bỗng nhiên tôi nảy ra một ý tưởng kỳ lạ. Một cây bồ công anh với 1000 hạt giống, liệu có thể bị gió thổi rơi đúng vào một khe đất đó không nhỉ? Tháng 4 năm 2024, tôi đã thi đậu nghiên cứu sinh. Giờ tôi cuối cùng cũng có thể bỏ qua những kiến thức khô khan. Tôi bắt đầu cố gắng nhớ lại những điều trong quá khứ. Mới nhận ra trong quãng đời ngắn ngủi của mình, có lẽ đã từng trải qua không chỉ một lần gặp quỷ. Lần đầu tiên là trong căn nhà của bà tôi. Bà tôi kể chuyện cảnh báo tôi khi rửa mặt đừng quay lại. Nhưng tối đó tôi đã phá vỡ điều cấm kỵ. Vào lúc nửa đêm, một con sứa béo mập màu xanh lá bỗng nhiên xuất hiện trong sân nhà tôi. Gặp người thì phun ra mật xanh lè. Người bị phun ngay lập tức sáng lên như bạc, đi thẳng về phía sau núi của làng. Bà tôi dùng chổi đuổi con sứa đi. Lần thứ hai xảy ra tại nhà tôi. Khi tôi rửa mặt, con mèo trong nhà làm vỡ bình hoa, nước sắt chảy vào dây điện.
Tôi đành phải dọn dẹp đống đổ nát với mặt đầy bọt xà phòng. Con mèo đột nhiên nổi cơn thịnh nộ. Nó kêu meo meo về phía cửa sổ nhìn ra đêm tối. Tôi nhìn ra ngoài cửa sổ, hình như tôi thấy một con dê đen đứng ngoài cửa sổ. Lần thứ 3 xảy ra, tôi không muốn nói nữa. Nếu nói hết tất cả những chuyện đã xảy ra, có lẽ tôi sẽ nói không hết nổi. Tôi bắt đầu cảm thấy tức giận, những con quái vật không biết từ đâu ra, tại sao luôn quấy rối tôi. Đột nhiên tôi cảm thấy tôi có nhiệm vụ phải tìm ra kẻ gây ra chuyện ma quái này và đuổi nó đi. Tôi phải tuyên bố là tôi rất thông minh. Thi đại học tôi được 651 điểm, thi cao học tôi được 404 điểm. Tôi rất tự tin vào việc bắt ma lần này. Giải quyết vấn đề phải từ gốc rễ. Vì vậy tôi quay lại nhà bà tôi. Nhà bà tôi ở một ngôi làng nhỏ, một ngôi làng bình thường, không nghèo cũng không giàu. Vào thời điểm giao mùa thu đông, cánh đồng trống trải của cháu gái sẽ đầy những con quạ đen bay lượn. Tôi rất thích quạ, vì chúng cũng rất thông minh. Tôi muốn kết bạn với chúng, nhưng chúng thật sự quá thông minh, ăn hết thịt của tôi rồi bay đi. Ngày 21 tháng 4 năm 2024, tôi lục lọi trong phòng tìm dấu vết, nhưng không tìm thấy gì, chỉ tìm thấy một thứ lâu rồi không gặp bà. Nói vậy có vẻ hơi kỳ lạ, nhưng tôi thực sự đã tìm thấy bà tôi. Lúc đó tôi đang làm mấy món trong bếp. Bà tôi mở cửa bước vào, cánh tay xách một giỏ lớn đầy thịt. Bà thấy tôi trong bếp, quát tôi, con đi ra ngoài đi, ở đây có dao với lửa, rất nguy hiểm. Con ra sân chơi đi, chút nữa bà làm cơm cho con, thật vô lý. Tôi đã 22 tuổi rồi. Dao vào bếp có gì nguy hiểm đâu. Nhưng tôi vẫn ra ngoài, vì tôi không biết nấu ăn. Ở lại trong bếp chỉ làm tôi vướng víu. Nói ra thật kỳ lạ, từ khi bà tôi vào nhà, cảm giác căn nhà lâu không có người ở đã biến mất. Khắp nơi đều có dấu vết của người đã từng ở. Có lẽ chỉ là ảo giác, không đúng, vì tôi rất thông minh. Dạ dày của tôi mới có thể nhạy bén nhận ra sự thay đổi nhỏ. Tôi đi ra sân, đàn quạ đang bay lượn trên không trung nhà bà tôi. Chúng không quay lại như lúc nhỏ, để tôi ném những miếng thịt sống vừa lấy từ giỏ của bà cho chúng ăn. Những con quạ đáp xuống một cách duyên dáng, xếp hàng ăn thịt rất trật tự. Con quạ lớn nhất, đen nhất, là con đầu tiên xẻ lấy một miếng thịt, nuốt chừng vào bụng, hai lòng gõ mỏ. Có thể thấy, nó là con quạ có địa vị cao nhất trong gần 100 con. Gọi nó là quạ vương đi. Quạ vương ăn no, vỗ ngực bước tới trước mặt tôi, ngẩng đầu nhìn tôi. Đột nhiên nó lên tiếng nói, chào bạn. Điên đến số 19990 ngày mồng 5 tháng 1 lâu quá không gặp. Suốt 404 năm qua, bạn sống thế nào? Nói thật, nội dung của cuốn nhật ký này của thật rất hấp dẫn. Nhưng khi tôi đến đây, tôi vẫn nghĩ nó là một cuốn tiểu thuyết khá hay. Nhưng khi phần nội dung phía sau được hé lộ, tôi bắt đầu cảm thấy lạnh người. Nhận ra một sự thật cực kỳ đáng sợ. Ngày 22 tháng 4 năm 2024, làm sao quạ lại có thể nói được? Chắc chắn hôm qua tôi đã điên rồi. Khi thức dậy vào buổi sáng, trong nhà thoang thoảng mùi thức ăn. Tôi quay lại vào trong nhà, trên bàn gỗ cũ là 4 món ăn và một bát canh. Có món thịt kho tàu tôi yêu thích, chỉ có điều bà tôi lại không biết đi đâu. Tôi quay lại bếp, bếp sạch sẽ không một chút dấu vết, không hề có chút hơi ấm. Có vẻ như lâu lắm không ai dùng đến. Tôi để bát đua xuống và tìm kiếm xung quanh, từ trong nhà ra ngoài sân. Từ buổi trưa đến tối, vẫn không tìm thấy bà. Đột nhiên tôi chợt nhớ ra, nghĩ ra một cách đặc biệt. Ngày xưa mỗi khi có ma quái, bà tôi đều dùng chổi để đuổi chúng đi. Nếu giờ có ma quái, chẳng lẽ bà sẽ lập tức quay lại sao? Vậy phải làm thế nào để thu hút ma? Từ nhỏ đến lớn, mỗi khi tôi phá vỡ điều cấm kỵ khi rửa mặt, lạ vật luôn xuất hiện từ đâu không rõ. Có thể thử xem sao? Tôi lấy một bồn nước và bắt đầu rửa mặt, khi xà phòng chưa che kín mắt tôi. Nhanh chóng nhìn lại phía sau. Dương Dương, sao lại ở đây? Chưa rửa sạch. Không được quay lại nhìn. Tôi nghe thấy tiếng hét vội vã của bà. Dương Dương, mau ra ngoài đi. Ở đây có dao và lửa, rất nguy hiểm. Ra sân chơi đi, bà sẽ làm cơm cho con ngay. Mới ăn cơm xong mà. Bà tôi có vẻ rất buồn bã. Tôi quay lại nhìn. Trời ơi, đây không phải bà tôi. Con quái vật này có làn da nứt nẻ trắng bệch, một tay cầm con dao dài, tay còn lại cầm ngọn đuốc cháy ngùn ngụt. Hốc mắt và miệng không ngừng tuôn ra chất lỏng đỏ. Miệng còn lẩm bẩm, không rõ tiếng. Dương Dương, mau ra ngoài đi. Ở đây có dao và lửa, rất nguy hiểm. Dương Dương, mau ra ngoài. Ở đây có dao và lửa, rất nguy hiểm. Mau chạy đi. Bà tôi đuổi theo không tha. Tôi vừa chạy vừa nhìn quanh, phát hiện ra trong các ngôi nhà bằng gạch không phải là người, mà là những con quạ to lớn. Sau đó tôi không may bị ngã. Bà tôi đến kịp lúc, miệng còn la lớn, Dương Dương,
Bà làm cơm cho con. Trước hết cắt nửa cái đầu cừu này ra. Ban đầu tôi tưởng mình sắp chết, cho đến khi một tiếng hót vang lên. Ánh sáng trong các ngôi nhà trong làng đột ngột bật lên, chiếu sáng con đường như ban ngày. Bà tôi đột nhiên biến mất. Con quạ biết nói xuất hiện. Chào bạn, đêm đến 1990 ngày mồng 5 tháng 1, lâu quá không gặp. Trong 5 giờ 20 phút qua, bạn sống thế nào? Khi nhật ký ghi đến đây, có vẻ như vài trang đã bị hỏng. Khi ghi tiếp, đã là 4 tháng sau. Ngày 32 tháng 8 năm 2024, tôi sắp nhập học để học cao học. Kể từ lần trở về làng kỳ lạ đó, đã trôi qua 4 tháng. Sau khi trở về từ quê, tôi cùng ba, mẹ và bà đã có 4 tháng vui vẻ bên nhau. Thời gian này tôi rất vui, ký ức của tôi cũng rất tốt. Tôi nhớ rõ tất cả những chi tiết ấm áp khi ở bên gia đình. Cũng không có ma quái xuất hiện trong cuộc sống của tôi. Tôi sống cuộc sống bình thường mà tôi luôn mong muốn. Nếu có thể, tôi ước rằng ngày 32 tháng 8 đó, tôi chưa dọn dẹp ổ của mình. Dù sao thì câu chuyện của tôi cũng kết thúc ở đây. Cuốn nhật ký này thật kỳ lạ. Cuốn nhật ký chưa kết thúc ở đây, nhưng phần của nhân vật chính đã kết thúc. Phần sau, có vẻ như là của người từng đọc cuốn nhật ký này viết. Hôm nay là ngày 30 tháng 10 năm 2024. Gần đây rất nhiều chuyện kỳ lạ xảy ra. Tôi cảm thấy mình sắp bị suy nhược tinh thần. Tất cả bắt đầu từ khi tôi chuyển vào căn nhà này. Căn nhà đã lâu không có người ở. Chủ nhà không rõ vì sao bỏ đi, không mang theo bất kỳ đồ đạc gì, mà chỉ biến mất mà không một dấu vết. Lý do tôi mua căn nhà này cũng giống như cớ của những bộ phim kinh dị cũ. Giá rẻ, căn nhà này chỉ có 600.000, mà đây lại là ở Thượng Hải. Thượng Hải, 600.000, chắc chắn không bao giờ có căn thứ hai. Khi dọn nhà tôi phát hiện một cuốn sổ. Trên đó ghi chép rất nhiều nội dung. Đây là tiểu thuyết sao? Chuyện kỳ lạ cứ xảy ra một thời gian. Tôi nhận ra căn nhà này cũng kỳ lạ như cây nhỏ. Cái đầu tiên làm tôi giật mình là một con tắc kè đang bò trên cửa sổ. Là xác chết khô, nó đã chết từ lâu, nhưng xác chết lại kỳ lạ dính vào cửa sổ bên ngoài. Điều kỳ dị thứ hai là khi phơi quần áo trong căn nhà này, cảm giác rất khó chịu. Căn nhà thông gió rất tốt, quần áo vừa treo lên đã bay phấp phới. Mặc dù rất nhanh khô, nhưng có mùi hơi lạ. Điều kỳ lạ thứ ba là khu vực xung quanh tòa nhà này luôn có rất nhiều quạ hoang dã. Vào ban đêm chúng thường bay ra và kêu ầm ĩ, gây rối giấc ngủ. Tôi thật sự không hiểu, có phải ở Thượng Hải lại có nhiều quạ như vậy không? Một đêm nọ, tôi thực sự bị những con quạ chết tiệt đó làm cho thức không ngủ được. Tôi liền kéo rèm cửa, chuẩn bị làm gì đó để xua đuổi chúng. Nhưng tôi lại nhìn thấy một cảnh tượng đáng sợ. Trên mái của tòa nhà đối diện có một người phụ nữ, thân hình khô héo, tóc dài, ngồi trên mép mái, tay trái nắm một thứ gì đó. Tay phải cầm một con dao, cứ đâm vào cái gì đó. Cứ đâm một cách đều đặn. Những con quạ xung quanh cứ phát ra tiếng kêu thảm thiết. Tôi trốn sau rèm cửa, chỉ để một khe hở, dùng điện thoại quay lại. Sau khi phóng đại lên, tôi mới nhìn thấy rõ làn da đỏ như máu của cô ta. Và thứ mà tay trái cô ta đang giữ là một con quạ lớn đã chết. Tôi không dám tìm hiểu thêm. May mà sáng hôm sau, người kỳ quái trên mái nhà đã biến mất. Dù có hơi sợ, nhưng tôi không thể từ chối căn nhà rẻ như vậy. Khi đã quyết định ở lại thì tôi phải điều tra cho rõ ràng để sống yên ổn. Bắt đầu từ chủ cũ của căn nhà và cuốn tiểu thuyết của anh ta. Sau một thời gian điều tra, tôi biết được chủ cũ là một chàng trai 22 tuổi. Học đại học danh tiếng ở Thượng Hải, trước khi rời đi vừa đỗ cao học. Thật đáng ghen tị. Chắc chắn gia đình cậu ta rất giàu. Cậu ta sang Thượng Hải học. Gia đình đã mua cho cậu một căn nhà ở Thượng Hải, bù đắp cho cậu ta, nhưng không một số điện thoại nào có thể liên lạc được. Lần đầu đọc cuốn tiểu thuyết của anh ta, tôi đã bị sốc. Vì ở cuối tiểu thuyết, anh ta viết về việc tự cắt mặt mình để giải thoát khỏi một thứ trói buộc nào đó, và dùng máu của mình để rửa mặt lần cuối, rồi triệu hồi một con quái vật hoàn hảo. Chỉ nghĩ đến đó, nhà tắm cách tôi chỉ 10 mét, ngay bên tay phải. Tôi không thể kiềm chế được run lên. Liệu anh ta có liên quan gì đến người kỳ quái trên mái nhà tôi nhìn thấy không? Liệu có liên quan gì không? Tôi quyết định đến làng mà nhật ký đã đề cập để tìm hiểu. Hôm nay là ngày mồng 1 tháng 10 năm 2024. Tôi vội vàng lên máy bay đi đến Hà Bắc. Sau một chuyến đi vòng vèo, cuối cùng tôi đã đến được ngôi làng mà Dương Dương đã nói. Điều làm tôi thất vọng là ở đây chỉ còn lại những bức tường đổ nát. Không có ai sống ở đây. Cả làng đã chuyển đi từ nhiều năm trước. Đàn quạ thì giống như trong câu chuyện của Dương Dương, nhưng những thứ khác lại không khớp với tiểu thuyết. Rõ ràng là vào ngày 21 tháng 4 năm nay, anh ấy còn đến thăm ba ở làng này. Làng vẫn còn dân cư. Nói thật tôi đã cảm thấy một chút sợ hãi.
Cuối làng có một con sông. Băng qua sông là phía sau núi của làng. Phía sau núi chỉ có một con đường đất ngoằn ngoèo dành cho người leo núi. Tôi theo con đường đất leo lên. Tại một con suối nhỏ, tôi nhìn thấy một bộ xương thú to lớn, đen ngòm, bốc mùi hôi thối. Tôi có thể chắc chắn đây không phải là bộ xương của bất kỳ loài động vật nào mà chúng ta biết. Tôi rút dao phòng thân ra, quan sát xung quanh. Vừa lúc thấy trong rừng không xa, có một con dê đỏ nhảy vào bụi cỏ và biến mất. Liệu trên thế giới có dê đỏ không? Tôi muốn bỏ cuộc, nhưng nếu quay lại bây giờ, có lẽ con quái vật trên mái nhà sẽ xông vào nhà tôi bất cứ lúc nào. Không, đã đến mức này rồi, tôi phải tìm ra sự thật đằng sau tất cả những chuyện này. Tôi tăng tốc leo lên, khoảng 2 giờ chiều, cuối cùng tôi đã đến cuối con đường. Ở đó có một ngôi nhà trông giống như một nhà thờ. Làng đã bỏ hoang lâu năm. Nhà thờ chắc chắn còn tồi tệ hơn, nhà thờ này đã thành gỗ mục nát. Tôi cẩn thận bước vào. Bên trong có vài tượng đất nghiêng ngả, một bàn thờ đổ nát, một vài thùng công đức hư hỏng. Tôi kiểm tra từng thứ nhưng không tìm được gì. Không có chút manh mối nào. Tôi định đi tìm những nơi khác trên núi. Nhưng khi ra ngoài, đột nhiên tôi thấy một con dê đỏ từ trong bụi cỏ ngoài nhà thờ lao ra. Tôi chưa kịp phản ứng thì đã bị nó quật ngã lên lưng. Sau đó cả nhà thờ sập xuống. Con dê này thật sự đã cứu mạng tôi. Tôi từ trên lưng nó xuống, định thở phào nhẹ nhõm, nhưng nhìn thấy hình dáng của con dê này khiến tôi sợ hãi. Nó đỏ. Không phải vì bộ lông của nó đỏ, mà là vì hắn chẳng có da thịt gì cả. Hồng Dương mở miệng ra, không có gì cản lại. Hắn gọi mấy tiếng mỏng manh, rồi lẩn vào trong bụi rậm, biến mất khỏi ngôi làng này. Lúc này, quả thật là một nơi bất thường. Tôi không thể ở lại đây thêm nữa. Về nhà, tôi sẽ bán ngôi nhà này. Tôi muốn trở về quê. Tôi đứng dậy, định quay lại, nhìn thấy trong đống đổ nát của miếu có một cái hố lớn. Khi miếu sập xuống, vì trần gỗ sập xuống đè nát sàn gỗ, mới tạo ra cái hố này. Có nên xuống không? Thôi, điên rồi. Nếu một chuỗi cơn ác mộng có thể chấm dứt trong cái hố này, thì cho dù có gặp quỷ cũng chẳng sao. Tôi nghiến răng nhảy vào trong hố. Điều khiến tôi kinh ngạc là cái hố này lại thông tới một cái hầm lớn hơn. Trong hầm có một khu nghĩa trang. Giữa nghĩa trang là một ngôi đền nhỏ. Xung quanh ngôi đền đều có 5 cái hố sâu, đường kính mỗi hố khoảng 20 mét. Tôi bật đèn, nhìn xuống những cái hố sâu. Thật không thể tin nổi, bên trong là một đống xương trắng chất đống. Những con rết, bọ cạp và chuột bắt đầu di chuyển trong đó. Đúng lúc đó, tôi nghe thấy tiếng bước chân điếc vọng lại từ phía sau. Tôi liếc mắt nhìn về phía đó. Nhìn thấy là con đỏ không có da, cứu tôi lúc trước. Nó đi theo tôi. Dựa trên những gì đã xảy ra, có thể nó sẽ không làm hại tôi. Vì vậy tôi không để tâm đến nó. Tôi đi lên và đẩy cánh cửa miếu đỏ. Bên trong là một sân. Giữa sân là một con quái vật khổng lồ, ôm một chiếc thánh giá sắt lớn. Con quái vật này to lớn như một con voi. Tôi vòng qua con quái vật, đi về phía chính điện. Nhưng cảnh tượng trong chính điện làm tôi phát điên. Không phải vì nó quá đáng sợ, mà vì nó quá bình thường. Quá bình thường đến mức không thể nào phù hợp với bầu không khí ở đây. Quá đỗi bình thường đến mức bầu không khí ở đây hoàn toàn không phù hợp. Vì trong chính điện là một phòng thí nghiệm. Tôi không nhìn nhầm đâu, đó đúng là một phòng thí nghiệm. Giống hệt phòng thí nghiệm trong các bộ phim lớn. Máy tính và tủ thuốc, các thiết bị kiểm tra chính xác lớn. Làm sao những thứ này lại có thể xuất hiện ở đây? Ai lại xây một phòng thí nghiệm hiện đại trên ngọn núi sao làng hoang vắng này, lại còn dưới lòng miếu cổ, giữa một khu nghĩa trang lớn? Đây thực sự như một trò đùa. Tôi hoàn toàn sững sờ. Ai mà nghĩ rằng để khám phá núi không cần cuốc chim, mà lại cần một chiếc Asiber máy tính chạy chậm. Tôi mò mẫm một hồi, tìm thấy vài tài liệu trong ổ cứng. Tôi có thể hiểu được. Số lượng tài liệu rất lớn, chủ yếu là thông tin cá nhân của một số người, lý lịch sống. Tôi có chút nghi ngờ, liệu có phải là sao chép từ sở công an không? Cũng có một số tài liệu liên quan đến các tiến trình công trình hoặc tiến độ thí nghiệm. Bao nhiêu lần duyệt qua, và đã sản xuất ra những người, động vật và quái vật như thế nào. Những thành quả này còn có ảnh chụp. Trong đó có rồng 5 cánh, sứa bay lơ lửng màu xanh, quái vật nửa người nửa thú, người dị dạng. Tôi nhìn mà dựng tóc gáy. Đột nhiên tôi tìm thấy một bức ảnh, làm tôi vô cùng kinh ngạc. Đây là một bức ảnh của một chàng trai trẻ, khoảng 20 tuổi. Số phim là Điên đến 1999 ngày mồng 5 tháng 1. Tên là Dương Dương. Khi tôi còn đang ngẩn người, một tiếng thở dốc vang lên sau lưng tôi. Tôi quay lại nhìn, thấy con dê đỏ không có da, không biết từ lúc nào đã đứng sau lưng tôi, im lặng cùng tôi xem tài liệu. Sau đó nó đột ngột cầm lấy dao dựa, một nhát chém làm máy tính vỡ làm đôi. Dương Dương cúi người, cầm dao dựa lắc lư đi ra khỏi phòng thí nghiệm. Ra ngoài sân, con quái vật khổng lồ trong sân như bị triệu hồi. Cơ bắp vạm vỡ, đỏ tươi, mọc ra từ bộ xương mốc meo.
Chẳng mấy chốc, một con quái vật khổng lồ cao như núi đứng dậy, cầm một cây gậy sắt. Tôi tưởng như đang nhìn thấy thật sự là Sa Hòa Thượng. Con quái vật này cao vượt trội, làn da đỏ, vỏ ngoài xanh, mắt và nanh sắc bén, uy mãnh như sư tử. Cơ bắp mạnh mẽ gần như nghiền nát bộ xương. Dương Dương đỏ và Sa Hòa Thượng xanh bắt đầu đánh nhau. Sa Hòa Thượng liên tục gầm lên, điên đến 11999 ngày mồng 5 tháng 1. Tôi đã đợi bạn. Nếu không phải vì bạn, cái virus bẩn thỉu này làm ông nhiễm kế hoạch vĩ đại của chúng tôi đã không phải tránh xa thế giới này, chết ở nơi trần gian này. Tôi có thể quay lại thiên đường. Bạn phải chết ở đây. Sa Hòa Thượng ngẩng đầu, cứng đờ, lên tiếng bằng giọng quái dị. Tôi không phải là điên đến 19999 mạnh hơn đâu. Bạn gọi tôi là Dương Dương. Không có tên của người, chỉ có một chuỗi phụ đề và số. Đất đai rung chuyển không ngừng, không chỉ có cát rơi từ trên xuống. Tôi cảm thấy nếu không chạy ngay, có lẽ tôi sẽ mãi mãi ở lại đây với hai con quái vật này. Chúng bận rộn giết nhau. Không hề để ý, tôi đã dũng cảm bò dậy, dùng hết sức chạy ra ngoài. Nhưng sự sụp đổ của cái hố nhanh hơn tôi tưởng rất nhiều. Khi tôi sắp bị chôn vùi trong cát, một con quạ lớn như đại bàng vàng, như mũi khoan phá vỡ mặt đất. Chân nó khổng lồ, túm chặt lấy tôi, bay lên khỏi mặt đất. Tôi nhìn thấy Dương Dương và Sa Hòa Thượng cùng bị chôn vùi trong nghĩa trang. Sau đó tôi hoàn toàn mất ý thức. Hôm nay là ngày mồng 6 tháng 2 năm 2025. Chuyến đi ác mộng đó đã trôi qua 2 tháng. Cuộc sống của tôi không còn xuất hiện bất kỳ điều kỳ lạ nào nữa. Nhưng trong suy nghĩ của tôi, chắc chắn tôi đã bị một sự cám dỗ tà ác mà tôi không muốn thừa nhận lôi kéo. Vị vô của và thiên đường của hắn thường xuyên xuất hiện trong giấc mơ của tôi. Đôi khi tôi tự hỏi, tất cả những chuyện này có thật không? Hay chỉ là một giấc mơ của tôi mà thôi? Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Tôi sẽ nhớ đêm đó cho đến khi tôi chết. Đêm hè năm 2004, tôi tự chơi game ở nhà. Những điều kỳ lạ xảy ra lúc 0 giờ. Toàn bộ đồng xu phát ra âm thanh mở khóa. Tôi không kịp nghĩ. Quay lại thì thấy máy tính bị lắc. Vài giây sau, máy tính bị hỏng. Đột nhiên bật lên một cuộc gọi video. Chuột cũng không nhúc nhích được. Và cuộc gọi video đó tự động kết nối. Hình ảnh bên kia video xuất hiện một người anh lớn, hơn 20 tuổi, râu phủ, toàn mặt. Thứ hai, khuôn mặt của anh ấy thật không thể tin được. Hay là tên tôi, không biết tại sao, tôi có một cảm giác mạnh mẽ trong lòng. Đó là một nỗi đau, cuộc gọi video tuyệt đối không nên xảy ra. Tôi khó chịu đến mức bị tắt máy tính, nhưng lại bị anh trai kia gọi lại. Có một vết bớt hình con chó trên mắt cá chân của bạn. Và khi bạn xem phim, hay đóng cửa phòng khách lại, một mình lén xem, bạn sợ cô gái bên cạnh cười nhạo bạn trẻ con bởi vì bạn rất thích cô ấy. Cậu là ai? Rõ ràng là anh ấy đúng về mọi thứ. Và tôi thực sự tức giận. Từ những gì tôi biết về anh, nếu tôi nói, anh sẽ tức giận hơn. Chúng ta không thể nói chuyện. Tôi chỉ có thể nói với anh là chúng ta quen nhau. Tôi không phải là người xấu. Tôi cau mày. Lúc này, tôi nhận thấy anh ấy có phát nhạc. Nghe hay đấy. Tôi do dự một chút. Bài hát của Kiệt Luân. Cái gì? Bài hát cậu đang chơi có vẻ như là của Kiệt Luân. Hắn sửng sốt một chút. Tôi chưa từng nghe qua. Bài mới hả? Bài cũ rồi. Bài hát năm 2008. Cái gì? Tôi càng ngày càng cảm thấy bối rối. Bây giờ rõ ràng là năm 2004 rồi. Mê mông, hai là bên bạn. Hắn rõ ràng suy nghĩ một chút. Hôm nay là ngày mấy tháng mấy? Ngày mùng 6 tháng 8 năm 2004. Còn anh thì sao? Tôi thấy anh ta cầm lên một cái gì đó hình khối. Phía trước là cả một màn hình phát sáng. Cái gì vậy? Điện thoại di động trên tay bạn làm sao có thể? Làm thế nào mà không có bàn phím? Hắn không để ý đến tôi, mà dùng cái gọi là điện thoại di động đó. Giống như đang kiểm tra cái gì. Đột nhiên hắn ngẩng đầu lên. Tôi đã bị sốc. Mặt hắn nặng nề hơn bao giờ hết. Thứ hai, tôi không biết cuộc gọi này sẽ kéo dài bao lâu nữa. Thời gian có hạn. Tôi nói cho bạn biết, có một vụ giết người trong tòa nhà này biến thành nhà giết người di động. Thời điểm xảy ra án mạng là đêm rằm. Tôi có thể cho bạn biết tương lai của bạn. Sau vụ giết người, bạn đã thay đổi hoàn toàn, thường xuyên đánh nhau. Chỉ như vậy thôi, sau đó đánh bạc nợ nần chồng chất. Bởi vì tối nay bạn bận chơi game. Bỏ qua sự khác biệt bên cạnh, bạn thích cô gái bên cạnh. Cậu cứ nghĩ là có thể cứu cô ta. Tôi hoàn toàn đứng đó. Tôi nhớ lại lúc nãy, những giọng nói từ bên cạnh. Vụ giết người xảy ra tối nay, ngay bên cạnh bạn. Ngay lúc này, anh ta đang nói dối tôi hay là một trò đùa? Trong nháy mắt trong đầu lóe lên vô số ý nghĩ. Tôi chỉ có thể cho bạn hai lời khuyên. Thứ nhất là đừng lấy dao làm bếp, ngươi không đủ sức. Tìm xem trong nhà có trái cây không. Thứ hai,
Nếu anh muốn cứu anh ta, càng sớm càng tốt, muộn nữa thì không kịp rồi. Hắn sắp hết thời gian rồi. Hắn nhìn chằm chằm vào mắt tôi nuốt nước bọt. Cửa bên cạnh mở một khe nhỏ. Tôi lặng lẽ đi vào phòng khách. Cửa phòng khách có một chiếc vali khổng lồ. Hình như tôi đã thấy gì đó. Cúi đầu xuống là một đôi giày thể thao màu hồng. Tôi đã lấy hết can đảm, bước vào phòng. Trên giường có một người lớn. Tôi đến gần rồi, đó là cơ thể người lớn. Đồng tử thật sự rất lớn, trên cổ có dấu vết rõ ràng bị khoảng cách chèn ép. Nhìn người đàn ông bị bóp cổ này, tôi đã bị run rẩy bởi nỗi sợ hãi. Cả người đều không kiềm chế được run rẩy. Mắt cá chân của tôi đột nhiên bị cái gì đó chạm vào. Tôi gần như hét lên, cúi đầu trong hoảng loạn. Nhìn thấy bàn tay của một cô gái thò ra từ dưới gầm giường, nắm lấy mắt cá chân tôi nhận ra chiếc đồng hồ trên tay. Đó là Tiểu Ngư. Cô ấy nhận ra vết bớt của con chó con trên mắt cá chân tôi. Trong nhà vệ sinh đột nhiên có tiếng nước xả. Tay cô ấy kéo mắt cá chân tôi trốn dưới gầm giường. Từ từ, tôi thấy một đôi giày da xuất hiện trong phòng. Tôi không tự giác run lên. Tay bị giữ rồi. Tôi quay đầu lại và viết lên khuôn mặt nhỏ nhắn đầy sợ hãi. Đôi giày đó không vội không chậm đi lại trong phòng, kéo một chiếc vali cỡ lớn. Tôi nghe tiếng khóa kéo bị kéo ra và cơ thể được đóng gói vào vali. Chủ nhân của đôi giày da ngồi xổm xuống khi đóng khóa kéo. Tôi mới nhìn rõ bóng lưng của anh ta, một người đàn ông trưởng thành. Nếu bị hắn phát hiện, chúng ta xong rồi. Móng tay của tôi đã được cào sâu vào lòng bàn tay, buộc bản thân không tạo ra bất kỳ âm thanh nào. Đừng trách tôi không có lựa chọn. Cuối cùng người đàn ông thở dài, hình như đang nói chuyện với thân thể trong vali. Hắn đứng lên, kéo vali ra khỏi phòng. Lâu lắm rồi tôi nghe thấy tiếng cổng được mở lên. Tôi đã đợi rất lâu, phòng khách không còn nghe thấy gì nữa. Tôi nắm tay chân bò ra ngoài. Tiểu Ngư cũng muốn đi theo ta. Trên cánh tay cô, nhẹ nhàng dùng ngón tay bấm 3 cái. Hiểu rồi. Ở dưới gầm giường, tôi lấy can đảm ra cửa, lặng lẽ nhìn ra nửa cái đầu, quan sát tình trạng phòng khách. Phòng khách trống rỗng, chỉ có cái vali đó còn ở phòng khách. Đi chưa? Dây thể thao màu hồng trước đây bị tôi đá. Lúc này ánh sáng yếu ớt sáng lên thì yên tĩnh. Năm đó, trong nháy mắt, tất cả lông trên cơ thể tôi đều dựng đứng. Đôi giày đó, kẻ giết người cũng có thể nhìn thấy. Hắn biết trong nhà còn có trẻ con. Từ bên cửa đột nhiên vươn ra một bàn tay to lớn, bắt được tôi. Giây tiếp theo, đầu tôi bị nắm chặt và đâm vào thành ghế. Tôi mất sức, thân thể yếu ớt rơi xuống đất. Khó khăn mở mắt, mới nhìn thấy bóng dáng của hắn. Hắn đang trốn ngoài cửa, dán vào khung cửa. Anh ta cố tình dụ dỗ trẻ ra ngoài. Hắn ngồi xổm xuống, một tay bóp cổ tôi. Cậu bé, cậu ấy sửng sốt, quay đầu lại. Hắn thấy được Tiểu Ngư dưới gầm giường. Tiểu Ngư hét lên và trèo ra khỏi giường. Vừa mới bò ra khỏi giường liền bị quật ngã, nắm chặt cổ họng. Tôi không thể đứng lên được nữa, chỉ có thể dùng hết sức lực bò đến cửa sổ phòng khách. Tôi cố gắng chống đỡ cơ thể, nằm xuống cửa sổ và kêu cứu. Cứu chúng tôi, nhưng là âm thanh phát ra từ cổ họng bị bóp nát. Không biết tôi thích cô ấy từ khi nào. Khi tôi còn nhỏ, khi tôi bị con trai bắt nạt, anh ấy sẽ giúp tôi chống lại. Khi chủ nhiệm lớp đột nhiên xuất hiện ngoài cửa sổ, sẽ nhẹ nhàng vỗ cánh tay tôi 3 cái. Có vẻ như cô ấy luôn chăm sóc tôi. Bây giờ đến lượt tôi. Tôi nhờ có một mái hiên dưới cửa sổ phòng khách. Nếu tôi nhảy xuống, một tiếng động lớn chắc chắn sẽ thu hút những người khác. Tôi cố gắng hết sức để đứng lên. Mọi khớp xương của tôi đều run rẩy. Hai tay chống đỡ thân thể mình, lật lên cửa sổ. Người đàn ông nghe thấy tiếng động, quay đầu lại. Tôi bật cười, và bây giờ đến lượt anh bỏ chạy. Hắn cũng hiểu tôi phải làm gì. Anh ta xông vào tôi không kịp rồi. Tôi mất trọng tâm và rơi xuống. 4 năm sau, một ngày mùa thu năm 2008, mặt trời ấm áp. Tôi ngồi trên xe lăn nhìn những người chạy nhảy. Trong mắt đứa trẻ lóe lên một tia không cam lòng. Đêm hôm đó, vì mái che mưa, tôi may mắn sống sót, nhưng cũng trở thành một người tàn tật vĩnh viễn. Nhỏ, rất nhiều bạn học của chúng tôi đã vào đại học rồi. Em sẽ ghét anh chứ? Khi nói điều này, tôi không dám nhìn vào mắt anh ấy. Rất nhiều chuyện đã xảy ra trong năm nay. Tôi hoàn toàn mất ý thức sau khi rơi xuống cầu thang đêm đó, cho đến khi tôi tỉnh dậy trong bệnh viện. Thoạt nhìn đầu tiên thấy Tiểu Ngư bên cạnh giường bệnh. Cô ấy nhìn tôi không biết phải làm gì, muốn ôm tôi nhưng lại không biết có nên ôm hay không. Cuối cùng ngồi xổm xuống, nhẹ nhàng bấm 3 cái trên cánh tay tôi. Thật kỳ lạ,
Rõ ràng chúng tôi không có quy định ý nghĩa của từ này. Tôi cảm nhận rõ ràng, những gì anh ấy muốn nói với tôi là cảm ơn bạn. Sau khi xuất viện, chúng tôi đã giúp mưu tổ chức tang lễ cho cha. Cảnh sát đã cho tôi một số chi tiết. Kẻ giết người và bố là đồng nghiệp ở ngân hàng. Họ cùng nhau kiếm rất nhiều tiền. Ngân hàng nhanh chóng phát hiện số tiền này biến mất. Bắt đầu điều tra. Kẻ giết người nghĩ rằng nếu anh ta làm cho cha tôi biến mất mãi mãi, tạo ra ảo giác mất manh mối, có thể thoát nạn. Hôm đó tôi được đưa đến nhà dì tôi. Nhưng dì tôi không thích tôi, nói tôi đến nhà hắn ăn trực. Tôi không thể chịu đựng được nữa. Hai người có thể nhận nuôi tôi không? Vẻ mặt đầy tội lỗi. Tôi nằm cánh tay nhỏ bé, nhẹ nhàng vỗ hai cái. Tôi chưa biết, từ giây phút đó, cuộc sống tương lai bị tôi hủy hoại hoàn toàn. Ngư cuối cùng đã được cha mẹ tôi nhận nuôi. 4 năm, tôi đã tận mắt chứng kiến cuộc sống tàn phá anh ta như thế nào. Gia đình tôi nợ rất nhiều tiền để điều trị. Với Ngư không có lựa chọn, khi cha mẹ bận rộn kiếm tiền trả nợ. Chỉ có cô ấy mới có thể chăm sóc tôi. Cô ấy bỏ học trong tuổi trẻ, trở thành bảo mẫu của tôi, giặt và nấu ăn, chăm sóc cơ thể của tôi. Những người đến nhà đòi nợ, thỉnh thoảng còn phải làm bán thời gian, như một bông hoa đang héo dần. Cuối cùng cũng đến ngày thu năm 2008 này. Ngư đẩy xe lăn, tôi đang phơi nắng dưới lầu. Tôi đột nhiên nhận ra chúng tôi đã không sử dụng nó trong một thời gian dài để giao tiếp. Ngón tay tôi nhẹ nhàng gõ hai cái vào cánh tay. Nhưng vẻ mặt tê liệt của cô đã không thể phản ứng, chỉ nhìn những đứa trẻ tự do và hạnh phúc. Xuất thân nhìn cô. Em sẽ ghét anh chứ? Là tôi làm không tốt ở đâu? Cô ấy hỏi tôi một cách khó chịu. Câu trả lời của cô ấy đã vạch trần tôi, tiết lộ sự thật xấu xí nhất của tôi. Trên xe lăn tôi không biết tại sao khô miệng, nôn ra. Sau ngày đó, tôi mắc một căn bệnh, chỉ cần nhìn vào gương là sẽ nôn mửa. Ghét bản thân trong hoàn cảnh kéo tất cả mọi người xuống. Dưới ánh mặt trời mùa thu nhẹ nhàng vỗ vào lưng tôi. Đó là khi tôi nghe thấy một giai điệu quen thuộc. Tôi sửng sốt, đó là một đứa trẻ trên đường đi học về. Hát bài hát quen thuộc này, bài hát tôi sẽ không quên cho đến khi chết. Em đang hát gì vậy? Trả lời tôi đi. Anh ấy sợ hãi trước vẻ mặt của tôi. Bài hát Hương Lúa của Luân ra mắt khi nào? Mấy tuần trước, album mới. Trên xe lăn tôi không tự giác cười thảm thiết. Thì ra là vậy, tôi nhớ lại đêm hè năm 2004. Chỉ cần tìm được anh trai đó, tôi vẫn còn cơ hội quay số cuộc gọi video năm 2004. Liên hệ với bản thân trong quá khứ để sửa chữa mọi thứ. Miễn là tôi có thể tìm thấy anh ta. Kể từ ngày đó, tôi đã thử mọi thứ. Tôi đăng ảnh của anh ấy lên mạng, dán thông báo tìm người. Tôi sắp xếp căn phòng như phòng của anh ấy, ngăn bản thân quên bất kỳ chi tiết nào. Nhưng tôi không ngờ, thật khó để tìm một người. Năm này qua năm khác, tôi đã bị những kẻ lừa đảo lừa dối vô số lần, nhưng vẫn không có manh mối. Thế thôi, thời gian đi vòng quanh và đến đêm hè năm 2021. Ngày mùng 6 tháng 8 năm 2021, tôi đến cửa hàng tiện lợi làm ca đêm. Tôi ngồi trên xe lăn, ngồi trước cái máy tính cụ kia, ngẩn người, cái gạt tàn đầy tàn thuốc lá. Vô thần lướt trang web, tìm kiếm manh mối mong manh. Có những bài hát ngẫu nhiên trong điện thoại. Một bài hát trúng rồi, một bài hát quen thuộc vang lên. Tôi đứng đó, toàn thân tôi bắt đầu run rẩy không thôi. Máy tính trước mắt bị kẹt ở đó. Máy tính bị hỏng trong giây tiếp theo. Tiếng chuông cuộc gọi video vang lên. Trong đêm yên tĩnh này, cuộc gọi video đó tự động kết nối rồi. Khuôn mặt của một cậu bé xuất hiện ở đầu kia của video. Và trong video, tôi có râu, mặt đầy chán nản, ngồi trong căn phòng tôi từng thấy. Trong khoảnh khắc đó, tôi đã kìm nén được nhịp tim điên cuồng của mình. Cuối cùng tôi đã nhìn thấy người anh trai mà tôi muốn tìm. Đó là những gì tôi đã làm với bản thân mình vào năm 04. Im lặng rất lâu. Tôi ở đầu kia của video. Năm 2004, tôi bồn chồn di chuyển chuột, không thể tắt video. Hắn cúi xuống, tôi biết anh ta muốn rút điện. Bạn có một vết bớt hình con chó con trên mắt cá chân của bạn. Và khi bạn nhìn vào màn hình, đóng cửa phòng khách lại, một mình lén nhìn, sợ cô gái bên cạnh cười nhạo bạn trẻ con. Hắn sửng sốt, cậu là ai vậy? Một cảm giác kỳ lạ lóe lên trong lòng tôi. Mọi thứ dường như đang lặp lại, không giống nhau. Tôi vẫn còn cơ hội sửa đổi mọi thứ trong tương lai, bao gồm cả cuộc sống. Thứ hai, dựa trên sự hiểu biết của tôi, nếu tôi nói, anh sẽ tức giận hơn. Chúng ta không thể nói chuyện. Vì vậy, tôi chỉ có thể nói với bạn rằng chúng ta biết nhau chứ. Tôi không phải là người xấu. Tôi cầm điện thoại lên, nhìn một cái thời gian trong nhỏ tra.
Cậu bị kẹt rồi, tối đa là 2 phút. Lại muộn hơn nhỏ thì không sống được nữa. Hắn nhìn tôi mờ mịt. Bài hát của Kiệt Luân, bài hát mới, Hương Lúa. Trên tay tôi là điện thoại di động. Làm thế nào để gọi mà không có bàn phím? Hai, tôi nghiêm túc nhìn hắn. Thời gian có hạn, bây giờ tôi sẽ giảm trọng tâm và nói cho bạn biết. Tôi biết bạn rất thích ngư, nhưng tối nay sẽ có một vụ giết người ở nhà cô ấy, ngay bây giờ. Nếu anh muốn cứu cô ta, đừng lấy dao, cậu sẽ trốn dưới gầm giường. Bạn sẽ nghe thấy kẻ xấu rời khỏi phòng khách. Nhưng đó là giả, hắn đang trốn ngoài cửa, là cô ấy dẫn anh ra, để giết anh một cách lặng lẽ nhất có thể. Bên tay phải của bạn, tôi nhớ ra điều gì. Tốc độ nó lại tăng lên, gần như gầm gừ, vào phòng khách của ngôi nhà nhỏ, lấy mọi thứ bạn tìm thấy ngay lập tức. Bất cứ thứ gì đập mạnh vào mái hiên ở tầng dưới. Càng nhiều càng tốt, càng nghĩ càng tốt. Sau đó, bạn sẽ dẫn anh ta đến máy tính. Như vậy mới an toàn. Hắn mới có cơ hội kêu cứu. Và tôi sẽ giúp bạn, không có thời gian. Đầu kia của video, anh ấy đã bị sốc bởi tiếng hét của tôi. Chạy đi! Hình bóng của anh ta biến mất trong video. Tôi cầm điện thoại lên, nhấp từ khóa 04 đường Hà Bân, tỉnh Thanh Lưu. Một tin tức được mở. Đó là tin tức về vụ án, chuyện xảy ra tối hôm đó. Những từ trong tin tức rất rõ ràng. Hung thủ Mã Tuyệt Dân lẻn vào phạm tội. Cậu bé bên cạnh vào phòng khách, suýt bị giết cùng với cô gái. Cậu bé ngã lầu khiến hàng xóm báo động. Kẻ giết người chạy trốn, cô gái được cứu. Kẻ giết người không có nơi nào để trốn, cuối cùng tự nộp mình. Tay tôi đang run. Bây giờ tất cả những gì tôi có thể làm là cầu nguyện. Boom! Tôi biết, đó là âm thanh của vật nặng bị đè lên mái hiên. Lại một tiếng động lớn nữa. Đầu kia của video, tôi nhìn thấy rất nhiều ánh sáng bên ngoài cửa sổ phòng khách. Là hàng xóm bị động tính. Tôi và anh ta thế nào? Cả người tôi gần như đã đến trước máy tính. Nghe khi tiếng bước chân hoảng loạn xông vào nhà, tôi thấy hình bóng của tôi xuất hiện ở đầu kia của video. Hắn hoảng hốt chạy về phía phòng. Nhưng giây tiếp theo, một bóng người to lớn đuổi theo. Một cái đè hắn xuống đất. Người đàn ông cúi đầu và bóp cổ tôi. Nhưng rõ ràng là sửng sốt một chút. Cậu bé nhìn tôi hét lên. Mắt hắn rơi vào màn hình. Sau 17 năm, cuối cùng chúng ta cũng gặp lại nhau. Tôi là người duy nhất biết tương lai, và là người duy nhất có thể cứu cậu. Trong ánh mắt hắn lộ ra một tia mê hoặc. Nghe này, tối nay là ngày đầu tiên của bạn. Bạn quên đóng cửa vì căng thẳng. Cậu nghe nói con gái ông ta đến nhà người thân, cứ tưởng trong nhà chỉ có một người. Khuyết điểm của bạn quá nhiều, cuối cùng anh sẽ bị bắt. Vậy tôi phải làm gì? Bên kia video truyền đến một số chuyển động mới. Tiếng động đó rất yếu, nhưng tôi nghe thấy tiếng hàng xóm lên lầu. Hắn đã bị lừa, hắn không thể trốn thoát nữa. Bây giờ chạy đi. Tôi cười. Người đàn ông không hề do dự. Hắn bỏ lại tôi năm 2004, đứng dậy chạy ra ngoài. Âm thanh chạy trốn trong video trở nên rất ồn ào. Có tiếng chửi thề, có tiếng đánh nhau, nhưng cuối cùng âm thanh dần dần lắng xuống. Tiếng còi báo động từ xa càng ngày càng gần. Tôi nhìn chằm chằm vào video. Trong video tôi đi tới. Tôi hoàn toàn thở phào nhẹ nhõm. Tôi tạm dừng. Xin vui lòng, với tư cách của bạn, một câu nói với tiểu thuyết. Sao? Anh sẽ nói với anh ta. Cậu không nợ ai cả. Bạn chỉ thuộc về bạn. Bạn phải tiếp tục nói, ngay cả khi anh ấy buồn chán. Tiếp tục nói với các bạn. Quen hết mọi chuyện tối nay rồi. Đại ca, tôi có thể hỏi anh một câu được không? Bạn đang ở tương lai phải không? Tôi vừa định trả lời. Giây tiếp theo máy tính bị hỏng trở lại hoạt động. Cửa sổ video đã hoàn toàn biến mất. Chỉ có trang web đã được lướt trước đó. Quảng cáo tour du lịch đêm ở góc đang phát hoạt hình. Tôi đứng đó. Mọi thứ xảy ra đều không có thật như một giấc mơ. Âm thanh của pháo hoa mùa hè. Với âm thanh, tất cả các mặt hàng bắt đầu bị biến dạng. Mọi thứ trôi nổi với sự thay đổi nhanh chóng. Tôi nâng đỡ cơ thể mình. Ngay lập tức tôi nhận ra rằng chi dưới của tôi có thể phát huy sức mạnh. Tôi lắc người. 17 năm rồi. Đây là lần đầu tiên tôi đứng lên. Tôi gần như không thể tin được những gì tôi nhìn thấy. Ngôi nhà được cải tạo tốt. Sàn nhà sạch sẽ. Trên tường treo ảnh một gia đình 4 người. Bố mẹ tôi còn có ngư. Cuối cùng tôi cũng hiểu tại sao trong khoảnh khắc đó video lại kết thúc. Càn khôn đã quyết định, đã có kết luận.